好，效果答。今天我们学汉语第11课。好，好，好，好。trên哪里了？刚才妈妈开在哪里呢？等一下，我们看一下啊。这里哇，哇，这里，一，昨天我们已经，昨天跟前天我们已经学课文圣诗，课文一、课文二跟语法，对不对？好，现在最后一个呢，课文三、课文四。可是学课文三、课文四之前，我们先复习一下圣诗，好不好，好好，？OK，好，跟妈妈一起读。第11课，别忘了把空调关了。第11课。别忘别了忘了，别把空调把关了。空调换了。thật Quấn sự. 跟妈妈一起读，你要看中文，懂吗？con phải học nhiều懂。tiếng Trung nhé.图书馆，图书馆。thư viện. Chia, 借mượn. 还，还的trả. 词典. 词典là từ điển. Ok. Tân, Đèn. Tân là tân, đèn. Quan là tắt. quan mấn, Đóng cửa. quan tân. Tắt đèn. Ok, bây giờ học. Ok. Hội nghị,会议. cuộc họp. Hội nghị cuộc họp. 结束, Kết thúc. Game over. kết thúc. Kết thúc. 忘记, Quang chi. Quên. 我忘记你了，tôi quên bạn rồi. Happy happy. 空调, Không khéo. điều, Điều. 地铁, Tàu điện ngầm. 地铁, Đi thỉa. 刷, Xoàn. Chẵn. đôi, Đôi chẵn. ít Đũa. xoan khoai sự. Đũa. Ít xoan khoai sự là một đôi đũa. Khoai sự. Khoai sư là đôi đũa. Ừ. Đôi đũa. 啤酒, Phí triệu là bia. 谁喜欢喝啤酒？ Bà bà. Dê dê. 爷爷奶奶喜欢，你喜 Bố. 欢喝吗 Bố. OK 口口 Khẩu. 瓶子， Phím sự. 瓶子là sai. Bỉ. Bị chi điện não, Bỉ chi tên bị não. chi bệnh điện não. Chi bệnh tên não. Laptop, 电子邮件， Điện sử dấu chiên. 习惯， Sĩ quan. Sĩ quan. Sĩ quan. 关 Quan. 关灯， Quan tân. 关门， Quan mẫn. 关电视。 Quan điện sự. 离开教室的时候， Lý khai教sư的时候，记得把灯关了。记得把灯关了。借，借结束，结束。借钱，借钱。借我用用。借我用用。我去图书馆借本书。我借图书馆借本书。结束，结束。学期结束，学期结束。还没结束，还没结束。结束了。结束了。会议结束后，会议结束后，别忘了把空调关了。别忘了把空调忘了。关了，关了。口，口。一口水，一口水。喝一口。吃几口，吃几口。看你爸爸一口酒，酒都不能喝。习惯，习惯。好习惯，好习惯。学习习惯，学习习惯。还没习惯。还没习惯。我已经习惯用电脑来学习和工作了。还我已经我已经习惯习惯用电脑来来学学的习学习的和和
工作工作了，日子日子就知道。 câu chữ bả em còn nhớ cách câu chữ bả là nhấn mạnh đó. Bả cộng với tân Bả ngữ cộng với động từ Ừ. là nhấn mạnh làm một cái việc gì đó đúng không? Hả? Đúng không? Bà y phú sĩ là giặt quần áo, giặt sạch quần áo, giặt sạch đúng không? Hả? Ừ. Ok. Đi thôi. Mình đọc đọc các cái ví dụ này nhé. Hả? 我把作业做完了，我把作业做完了，我写完作业了，我写完作业了，我没把作业做完，我没把作写业完，做写完，完。写完。他关空调了，他关空调了，他把空调关了。他把空调关了。你可以把空调关了吗？Đúng. Bye Nghĩ, bye. nghĩ tầng nghĩ sao con đợi một tí cho con biết. Hả? Con nghĩ một tí. 这本词典我是本还给词典，他了，是本词典，我还给他了。给他了。我把我这本把词典我把这本词典还还给他了，给他了。我不能把这本词典还给他。我不能把这本词这典本数词典还还给他。给他。我不记得他妈妈的生日，我不记得和他妈妈。他妈妈的生日。我把妈妈的生日忘了。我把妈妈的生日忘了。你别把妈妈的生日忘了。你别别把妈妈的生日生日关了。关了。Rồi bả左右là khoảng đúng không? Số cơ rỉnh 左右 khoảng 10 người. Thế từ 左右nó đứng sau cái danh từ đúng không? Hoặc là một cái chủ ngữ đằng trước. Rồi, ví dụ như khoảng 10 cuốn sách, tôi có khoảng 10 cuốn sách. Từ từ 左右có nghĩa là khoảng, tôi có khoảng 10 cuốn sách, tôi nói sao? 我有有 khoảng 10 quyển sách. khoảng là Khoảng đứng cuối cùng là từ 左右ấy. 我有10本我有书左右。我我有我有10本书， 10本书左右. 左右là 10 khoảng con本 nhé. 书左右。 Sau mua là cuối tuần này. 周末了，cuối tuần. Hảo nó xin ra rồi hôm qua mình học cái ngữ pháp, quan trọng là câu xử bả, dùng câu xử bả để nhấn mạnh để hoàn thành một công việc nào đấy đúng không? 我把饭吃完了, tôi ăn hết cơm rồi, đúng chưa? Tôi ăn xong hết cơm rồi. Rồi và tiếp theo mình học một cái nữa là gì? Là từ chủ yếu là khoảng, và nó biểu đạt là khoảng bao nhiêu đó. Thì cái từ chủ yếu này nó sẽ đứng cuối câu nhá. Ví dụ như là khoảng 2 người, 两个人左右, đúng không? Nó không đứng từ trước mà đứng sau ra cái danh từ đó. 两个人左右, 两个妹妹左右, khoảng 2 em gái. 我有两本书左右, 2块钱左右. Ờ. Không à. Nó nghỉ tầm xa, con đợi tí nhá. Bây giờ bài số 1 và bài số 2 em đọc lại cùng mẹ, và bài số 3 bài số 4 em tự đọc được không? 在教室，在教室，在教室，我先走了，我先走了。你去哪儿？你去哪？我去图书馆图书馆借本书，借本书。帮我把这本词典还了吧。帮我10点，帮我把帮我把这本词这典，本词典了吧？ cái gì là chữ này đọc là gì ấy? 还了吧？ 还了吧。还了吧？好，等一会还了。离开教室，等一会儿
等一会你离开教室你离开教室的时候，的时候，记得把灯记得关了。记得把灯关了。好的，放心吧。好的，放心吧。在会议室 là ở phòng họp đúng không? 会议结束后，会议结束后，别忘记把不要空忘调记关了。把空调关了。好的，王经理好的，王经理。2点左右来了，两点，两点左右左右来了，个电话。个电话。OK không sao. 他已经到北京了，他已经了，到已经北京了。他北京了。是的，他正想坐地铁来我公司了。那，他这个课文弟弟还不会读，妈妈先让你听一遍，然后你再读，好不好？虽然昨天已经学了，可是你还不会读，所以我们会从这个课文来开始读, 好吗? Mặc dù hôm qua bài này con đã học rồi, tuy nhiên có nhiều chữ con không biết, thì bây giờ mẹ cho con nghe lại và bắt đầu mình học lại từ bài này đến bài 3, bài 4, được không? Ok. 课文2，在 Em 会议 ơi, em cầm tay phải nha. Text 2. In the conference room. 会议结束后，别忘记把空调关了。好的， Cái này đọc 王经理2点左右来了个电话。他已经到北京了，是的，他正坐地铁来我们公司呢。等他到了就告诉我。生词 New words. 好，弟弟帮妈妈读一遍。嗯，摘在会会议议室在会议室 phòng họp đúng không anh? 会议 Phía 会议前树书后后别忘记忘记把空调。空调关了。的 Sao lại từ em? 好的王王庆礼王庆嘞，王经理王庆礼2点2点左右来了，个电话。个电话。他已经到北京了。到北京了。等一下。好的。他正坐地铁去地铁来我们公司nợ. Em để ý nhá, đi thì từ nào không biết thì em sẽ hỏi mẹ. Em không được đoán nhá. T等他到了告诉我。 rồi mình dịch bài này nhá, vì từ mới bài này em chưa nhớ mấy, mai em cố gắng em học thuộc cho mẹ. Trai là gì? Trai là ở会议室 là gì em nhỉ? 会议室là Phòng họp. phòng họp. Từ 会议 có nghĩa là họp đúng không? Hội nghị 结束后
会议结束后， sau khi mà kết thúc buổi họp, bía quang chị bà không théo quan lợi. Đừng đừng quên sao nhỉ? đừng quên đừng quên Không théo là gì em nhớ không? không thế Là điều hòa. Đừng quên tắt điều hòa. Hảo Hảo. tờ Quán Chính Lý lãng tiện chúa yêu lại cơ tiên khoa. Được rồi. Giám đốc Vương lúc 2 giờ, khoảng lúc 2 giờ thì gọi điện tới. Thầy chinh tao bảy chiêng là gì? Là Ông anh ấy đã, ý chiêng là đã nhá. Tao là đến anh ấy đã đến rồi, đến Bắc Kinh. Đến Bắc Kinh rồi. 是的，他正在坐地铁来我们公司呢。Là gì? Đúng, đúng Đúng. rồi. Đúng rồi, Anh ấy đang anh ấy đang chua là ngồi ngồi xuống tàu điện ngầm. tàu điện ngầm. Lái là gì nhỉ? Lái là Đến đến công ty đến công Tớ- ty chúng ta. đến công ty chúng ta. Tầng tha tao là chiều cao su ạ. Đẳng tha cao là Tao là chiều cao su ạ. siêu cao su. Đợi anh ấy đến thì Đợi đến thì với tôi. nói với tôi. Cân chi khơ quần khuấy táo quần thí. Căn cứ vào bài hội thoại để trả lời câu hỏi. Nán tờ tây nữ tờ xua sở mọ. Bạn nam nói chuyện với bạn nữ như nào nhỉ? Bạn nam nói chuyện với nữ. Người nam nói chuyện với người nữ sao con? Ừ. Người nam dặn người nữ sao nhỉ? Người nam dặn người nữ. Ừ.会议结束后，别 Đây. 忘记把空调关了. Đúng không? Họ Là gì? Có nghĩa là gì? nghĩa là Sau khi sau khi kết thúc kết thúc cuộc họp, cuộc họp, đừng quên đừng quên gì? đừng quên tắt điện. Không khéo là gì? Không khéo là Điện là tầng, không điện khéo là gì? không tân là tắt điện. Nhưng mà không khéo là gì con nhỉ? Số Không什么? khéo là Không khéo số 什么? Đúng không? Không khéo là điều hòa. hòa. Rồi, nữ tờ cao su nán tờ 什么状况? Bạn gái này này thì lại nói bạn trai là sao? Nói là Quán Chính Lý 2 điểm chủ yêu lại là cơ tiên khoa. Ông giám đốc Vương thì gọi điện lúc khoảng 2 giờ, gọi điện đến lúc 2 giờ, đúng không? Quán Chính Lý hiện tại tại哪里? Ông giám đốc Vương bây giờ đang ở đâu? Đang ở đâu nhỉ? đang ở đâu? Ta正坐地铁来他们的公司, đúng không? Đang ngồi ở tàu tàu điện điện ngầm. ngầm để đến công ty của họ, đúng không? Được thế. Rồi, Rồi bây giờ mẹ cho em tự đọc bài số 3 xem em đọc được 课 không 文 nha. 3，在 Có nghe họ đọc trước không hay em tự đọc được? Thế bây giờ chúng ta mình hãy suy nghĩ tỷ tú. Hàm như tú học hả? Hảo. Hoán. Hái. Nó phải là hoán mà. Hoán là trả trong trường hợp này có nghĩa là hái. Hái cha y xoan khoai dự. Hái cha y xoan. Cái từ hái này nó có nghĩa là vẫn còn thiếu, còn từ hoán là có nghĩa là trả, cho nên từ này con đang đọc là hái. Hái Cha y xoan khoai dự. hái cha y xoan ý Y xoan khoai dự. ý xoan khoai sự. Nói đi. Chỗ nào nhỉ? 还不知道吗？还在一双筷子。还差一双筷子，你去等，去拿去拿去拿。去拿一下。今天呢？
做饿了，这这么多多菜。菜。今天的今天是今天是你爸爸的的gì? Sinh nhật là gì? 快乐生日。生日，真的啊？真的啊！我把爸爸我把爸爸的生日生日忘了。忘了。那那我们我们今今天天喝点啤酒吧。啤酒吧。医生说医生说，你爸爸爸爸喝一口喝一口酒酒都不能喝，都不能喝，让别让他看见看见啤酒啤酒瓶子酒瓶子小瓶子 vẫn thiếu một đôi đũa. Tha hái ra là vẫn thiếu một đôi đũa. Nỉ truy nã ý xa là bạn đi lấy giúp đúng không? bạn lấy giúp Hoặc là bạn đi lấy đi, lấy một đôi đũa đây đi. Hôm nay làm sao hôm nay lại làm nhiều món ăn vậy? Hôm nay là gì? Hôm nay là gì đây nhỉ? 今天是 Hôm nay là 今天 你要翻译成粤文。Hôm nay là hôm nay là bố sinh nhật của bố sinh bạn. nhật của bố bạn. Thật à? Thật à? Tôi Tôi quên luôn sinh tôi nhật quên. của bố rồi. tôi quên luôn sinh nhật của bố rồi. Vậy thì chúng mình hôm nay chúng mình hôm nay uống ít bia đi. uống ít bia đi. Bác sĩ nói Bác sĩ nói bố tôi một ngụm cũng không một được ngụm uống. không được uống. Đừng cho ông ấy nhìn thấy chai bia. Chai bia. Ok. Chai xảo miếng. Chai xảo miếng. Cái bài này mẹ cho em nghe rồi em tự quay nhé, được không? Bố. Em tự đọc em quay. Bố. 课文4， Mama, bố. Text Thế thì em cứ nghe đi. 这个笔记本电脑，我去年买的时候要5000块左右，现在便宜多了。我想把这个电脑卖了，再买一个更好的。现在我每天起床后的第一件事就是打开电脑，看电子邮件。我已经很少写信，也很少用笔写字，已经习惯用电脑来学习和工作了。哪一天突然没有了电脑，我怎么办呢？生词 new words. Mình cùng đọc nhé. Chai xảo miếng. Chai xảo miếng. 这个笔记电脑本电脑我去年买的时候要5000块左右。 5000块左右。Thế chẳng hạn. 现在便宜多了。我想把这个电脑买了，再买一个更好更好的的
现在现在每天我每天起床了，起床后的起床后的第一件事第一件事就是就是打开电打脑。开电脑，嗯，看电子邮件，看电看看电子邮看件，看电子邮件，已经我已经很少很少写信，写信，也很少也很少用笔用笔写字，写字，已经习惯已经习惯用电脑用电脑来学习和工作了。那一天那一天突然没有了，电脑，我们怎么ban ban à办呢？ ok sư姐题那给你的范例好不好？这个比较难一点，要不要？还是明天妈妈跟你一起学好生词，再一起翻译好吗好， ？OK，师姐。再见，你们再见，大家再见。